buổi sáng lẽ ra phải là một buổi bình yên và ấm áp, thế nhưng vì hàng loạt hành động vô lý của Alisa mà bầu không khí bỗng trở nên căng thẳng dữ dội. Hôm nay, Alisa hiếm hoi chủ động làm bữa sáng cho Milad, nói là làm, nhưng thực ra cách cô ta nấu vô cùng qua loa, chỉ là trứng chiên và bánh cuộn đơn giản, một bữa ăn tưởng chừng như chẳng có gì đặc biệt. Thế mà, Alisa ngay cả việc cơ bản nhất cũng làm không xong, trứng thì còn sống, chưa chín hẳn, lòng đỏ còn tái xanh, tỏa ra mùi tanh nhè nhẹ khó chịu. Milad nhìn đĩa trứng trước mặt mà chẳng buồn động đũa, anh khẽ nhíu mày, nhẹ giọng nói với Alisa, trứng em chiên chưa chín đâu. Đó vốn chỉ là một lời nhắc bình thường, thế nhưng Alisa vừa nghe xong đã nổi giận đùng đùng. Cô ta trừng mắt nhìn anh, hai tay chống hông, gào lên điên loạn. Anh thích ăn thì ăn, không thì thôi. Nói xong cô ta liền bất ngờ lao về phía Halina đang bận rộn bên góc bếp, vung tay đánh cô ấy. Halina bị đòn bất ngờ ấy làm cho hoảng hốt đến mức không kịp phản ứng gì, rổ rau đang cầm trên tay rơi xuống đất. Milad thấy vậy thì giận dữ đến cực điểm, anh vốn không thể chịu nổi tính cách ngang ngược của Alisa, lại còn dám trút giận lên người Halina. Trong cơn tức giận, anh liền vớ lấy chiếc đĩa trên bàn, ném thẳng về phía Alisa, vừa ném anh vừa quát, tất cả là do em giả bệnh, đi viện là vô ích còn tốn tiền, chẳng những phí thời gian mà còn khiến cả nhà lo lắng. Thì ra trước đó, Alisa đã cố tình giả bệnh để được đi bệnh viện, lừa mọi người trong nhà. Một cơ hội kiểm tra sức khỏe đáng lẽ rất đơn giản lại trở thành trò đùa tai hại của cô ta, không chỉ khiến cả nhà sợ hãi lo lắng mà còn tốn tiền vô ích, bị đánh. Alisa chẳng hề hối lỗi chút nào, ngược lại còn lớn tiếng cãi lại, em chỉ muốn bác sĩ kiểm tra xem đứa con trong bụng em có khỏe mạnh hay không, em chỉ muốn chắc chắn rằng con của em sẽ bình an. Giọng nói the thé của Alisa vang vọng khắp căn nhà, nhưng lại chẳng hề mang theo chút thành ý nào. Milad nghe những lời ấy, chỉ cảm thấy bất lực và chán nản. Lẽ ra trong chuyện kiểm tra cho đứa bé, cô ta hoàn toàn có thể bàn bạc với Milad để cùng tìm ra một cách hợp lý và bình thường hơn. Thế nhưng cô lại chọn cách giả bệnh, một hành động thật ngu ngốc, khiến niềm tin và sự hòa thuận trong gia đình bị phá vỡ hoàn toàn. Lẽ ra đó chỉ là một buổi sáng bình yên, nhưng Alisa lại khiến mọi thứ rối tung. Milad lúc này vừa giận vừa bất lực, anh ngồi ăn từng miếng trứng mà cảm thấy nghẹn đắng, mỗi miếng nuốt xuống đều khó khăn vô cùng. Anh vừa ăn vừa không kìm được mà nói to, Alisa, em thật vô lý, anh không thể chịu nổi em thêm nữa. Thực ra, trong lòng, Milad đã sớm nghĩ đến điều này, rằng khi đứa bé chào đời, anh nhất định sẽ đuổi Alisa ra khỏi nhà. Anh thực sự không thể chịu đựng nổi cảnh Alisa cứ liên tục gây rối như vậy. Ngôi nhà này cũng không thể tiếp tục bao dung cho cô ta làm tổn thương Halina. Sau khi bị Alisa tấn công, Halina chỉ lặng lẽ cúi xuống nhặt lại những cọng rau rơi dưới đất, cẩn thận thu dọn lại như chưa có chuyện gì. Trong ánh mắt, cô là cả một nỗi tủi thân và bất lực, thế nhưng cô vẫn không phản kháng, chỉ âm thầm chịu đựng tất cả. Cô hiểu rất rõ, những việc Alisa làm đã vượt quá giới hạn, nhưng cô lại không muốn để gia đình này tan vỡ chỉ vì một người như thế, nên cô chọn cách im lặng và nhẫn nhịn. Milad nhìn sang bên cạnh, Halina lặng lẽ dọn dẹp rau củ. Trong lòng anh tràn đầy xót xa và áy náy. Anh cảm thấy mình không bảo vệ được cô ấy, khiến cô phải chịu nhiều tủi thân trong gia đình hỗn loạn này. Trong khi Alisa vẫn đứng bên cạnh la lối, hoàn toàn không thấy mình có lỗi, như thể cả thế giới đều phải xoay quanh cô ta. Trong ngôi nhà đầy mâu thuẫn và tranh cãi này, mỗi người đều đang vật lộn trong đau khổ.
Sự ngang ngược và bừa bãi của Alisa đẩy gia đình rơi vào bóng tối không hồi kết, còn Milad và Halina thì đang cố gắng tìm cách giải quyết vấn đề, hy vọng sớm thoát khỏi cảnh ngộ này để gia đình lấy lại sự hòa hợp và yên bình như xưa. Milad hiểu rõ rằng để thật sự giải quyết vấn đề, không thể chỉ dựa vào cơn giận và cãi vã. Anh cần bình tĩnh lại, suy nghĩ thật thấu đáo, làm sao để bảo đảm an toàn cho Halina, đồng thời khiến Alisa nhận ra lỗi lầm của mình. Anh quyết định tìm một thời điểm thích hợp để nói chuyện đàng hoàng với Alisa, để cô ta hiểu ý nghĩa thực sự của gia đình và những tổn thương mà hành vi của cô gây ra cho gia đình. Còn Halina tuy chịu nhiều tủi thân, nhưng cô vẫn giữ sự lạc quan và kiên cường. Cô tin rằng chỉ cần cả nhà cùng cố gắng, ắt hẳn sẽ vượt qua được khó khăn này. Cô lặng lẽ chịu đựng mọi thứ, mong gia đình sớm trở lại bình yên. Trên mảnh đất này, nơi hy vọng và nghịch cảnh đan xen, Milad và gia đình rồi sẽ có số phận ra sao? Alisa liệu có vì lời của Milad mà thay đổi hay không? Halina có thật sự thoát khỏi sự bắt nạt của Alisa không? Tất cả vẫn còn là ẩn số, còn họ chỉ có thể trong cuộc sống gia đình đầy thử thách này từng bước dò tìm con đường dẫn tới hạnh phúc. Dưới mái hiên nhà của Milad, cuộc sống giống như một cơn bão, chẳng bao giờ ngừng lại. Còn Alisa và Halina là hai con người hoàn toàn khác biệt, diễn hai vai đối lập trong cùng một cơn bão, như hai thế giới xa cách. Cả hai đều đang mang thai, đều đang trải qua niềm vui sắp được làm mẹ, nhưng cách hành xử của Alisa và Halina lại khác biệt một trời một vực. Alisa dường như là nguồn năng lượng tiêu cực trong nhà, mỗi khi cô trở về là như mang theo một quả bom nổ chậm, chỉ trực chờ phát nổ. Cô chẳng làm gì cả, chỉ ngồi đó phàn nàn, những lời cằn nhằn và chửi rủa cứ vang vọng khắp nơi. Trong mắt cô chỉ toàn là sự bất mãn, không ai lọt nổi vào tầm mắt. Cô luôn nghĩ rằng mọi người đang chống lại mình, nên chọn dùng sự cay độc và công kích để đối xử với những người xung quanh. Dù là chồng, Milad hay người lớn và trẻ nhỏ trong nhà, không ai thoát khỏi lời mắng chửi của cô. Trong lòng cô không có sự biết ơn, không có sự thấu hiểu, chỉ có những đòi hỏi và oán trách vô tận. Cô chưa từng nghĩ đến việc làm gì cho gia đình, chỉ biết trút mọi cảm xúc tiêu cực ra xung quanh, khiến bầu không khí trong nhà trở nên ngột ngạt và nặng nề. Còn Halina thì hoàn toàn khác, cô là ánh sáng ấm áp của cả gia đình, dùng sự chăm chỉ và lòng nhân hậu của mình để sưởi ấm ngôi nhà. Tất cả công việc trong nhà hầu như đều do một mình cô đảm nhận, từ việc dọn dẹp nhỏ nhặt đến nấu những bữa cơm đầy dinh dưỡng, cho đến giặt giũ núi quần áo và rửa đống chén đĩa cao chất. Tất cả mọi việc nặng nhọc trong nhà đều do cô âm thầm gánh vác. Dù mang thai đã nhiều tháng, bụng đã to hơn trước rất nhiều, nhưng cô vẫn chưa từng than vãn hay lười biếng. Cô giống như một cỗ máy không biết mệt mỏi, âm thầm vận hành trong từng góc nhỏ mà gia đình cần đến. Mỗi khi Halina chăm chỉ làm việc nhà thì Alisa lại ngồi một bên làm nhảm không ngừng. Ánh mắt cô ta đầy sự soi mói và bất mãn, luôn tìm cách bắt bẻ, chỉ trích từng việc nhỏ của Halina, hết chê cái này lại nói cái kia không được. Halina chỉ biết âm thầm chịu đựng, cô không muốn gây xung đột với Alisa, chỉ mong cả nhà có thể sống hòa thuận. Nhưng Alisa lại ngày càng quá đáng hơn. Khi Halina không thể nhịn thêm được nữa thì Alisa lại dùng những lời lẽ cay độc để mắng nhiếc, thậm chí còn không ngần ngại ra tay đánh đập. Cơ thể Halina vì đang mang thai nên trở nên nặng nề và yếu ớt, mỗi cú đánh đều khiến cô đau đớn vô cùng, nhưng cô vẫn chọn cách lặng lẽ chịu đựng.
Milad là người chồng thương vợ hết mực, anh luôn yêu thương Halina. Mỗi khi Alisa bắt nạt cô, anh đều không do dự mà đứng ra bảo vệ. Nhưng cũng có những lúc Milad không ở nhà, và trong những lúc ấy, Halina lại trở thành mục tiêu để Alisa trút giận. Halina vốn là người ít nói, với bản tính hiền lành và dịu dàng. Cô không muốn kể quá nhiều chuyện gia đình cho Milad biết, chỉ âm thầm chịu đựng. Cô nghĩ rằng khi Milad vắng nhà, mọi chuyện sẽ êm xuôi hơn, nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Còn người cha già trụ cột của gia đình, ngày nào cũng tất bật ngoài công trường, lại còn chăm sóc cả đàn ong. Đàn ong là tâm huyết mà ông dày công gây dựng, chỉ có ông mới biết cách giúp chúng sinh sôi và phát triển khỏe mạnh. Khi người cha già chuẩn bị đi chăm đàn ong, thì Alisa lại ngồi bên cạnh càm ràm. Cô mắng người cha già thiên vị, nói rằng ông luôn dành những gì tốt nhất cho Milad, còn bản thân thì chẳng bao giờ được gì. Trước sự vô lý của Alisa, cư dân mạng đồng loạt chỉ trích cô quá đáng, lờ con dâu. Cô chẳng hề có chút tôn trọng nào với bố chồng. Người cha già đành bất lực thở dài, chỉ có thể nhẹ giọng khuyên bảo vài câu, bảo cô hãy yên tĩnh một chút, đừng suốt ngày gây chuyện trong nhà. Bây giờ gia đình còn quá nhiều việc, mọi người đều đang vất vả lo toan cuộc sống. Thế nhưng Alisa chẳng những không giúp đỡ mà còn làm rối thêm mọi chuyện. Khi nghe người cha già khuyên răn, cô chẳng những không nghe mà còn nổi giận đùng đùng, đứng đó mắng ông không ngớt lời, thậm chí còn đe dọa rằng nếu ông không chia nhà cho cô thì sau khi sinh xong cô sẽ quay lại trả thù. Người cha già thật sự chẳng biết phải làm gì với cô ta, đành im lặng không để ý nữa, rồi quay đi làm việc của mình. Khi Halina quay lại bếp tiếp tục nấu ăn, thì Alisa lại không thể ngồi yên trên ghế sofa. Cô ta ngồi đó, không ngừng buông ra những lời mắng chửi khó nghe, chửi Halina là đồ hèn hạ, còn vô cớ buộc tội rằng Halina đã quyến rũ Milad để cướp anh khỏi tay mình. Trong suy nghĩ méo mó của Alisa, mọi điều không như ý của cô cùng tình yêu mà Milad dành cho Halina đều bị cô đổ lỗi cho Halina. Cô ta trút hết mọi tội lỗi lên đầu người vô tội ấy. Thế nhưng Halina chẳng buồn đáp lại. Cô hiểu rõ trong lòng mình rằng Alisa chỉ vì lòng đố kỵ và bất mãn nên mới hành xử như vậy. Halina hiểu rằng những việc cô làm mỗi ngày là vì người thân, vì mái ấm nhỏ của mình, vì sự bình yên và hạnh phúc của gia đình. Còn Alisa thì chỉ nghĩ đến bản thân. Thế giới của cô ta chỉ xoay quanh cảm xúc của chính mình, chẳng bao giờ để tâm đến cảm nhận của người khác. Đó chính là sự khác biệt giữa Alisa và Halina. Một người đầy oán hận và ích kỷ, một người lại dịu dàng và bao dung, một người chỉ biết đòi hỏi, mờ tờ người luôn biết hy sinh và cống hiến. Giữa cơn bão trong gia đình ấy, Halina như ngọn đèn sáng, soi rọi và dẫn đường cho mọi người. Còn Alisa lại như cơn gió dữ, muốn cuốn phăng tất cả, cố phá tan sự bình yên vốn có. Nhưng cho dù thế nào đi nữa, ngọn lửa yêu thương và hy vọng vẫn luôn thuộc về những người biết trân trọng và biết cho đi.